lại với Lisa Channel, và hôm nay chị có một chiếc xe bắp nổ được làm bằng giấy rất là dễ thương nha, cùng với một người bạn Cinnamon nè. Các em cho thấy xe bắp nổ này như thế nào nè. Và bây giờ chị sẽ giúp Cinnamon bán bắp nổ cho hai người bạn của mình nha. Các em thấy xe bắp nổ này như thế nào? Hãy cho chị biết bằng cách bình luận ngay bên dưới video nha. Và bây giờ các em ơi, hãy xem thật kỹ video nhé. Chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nha. Đầu tiên chúng ta sẽ in những cái trang này ra trước nè. Sau đó chúng ta sẽ cắt tất cả ra và chúng ta đã được chừng này. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu ráp lại nha. Đối với những đường nét đứt nè, các em thấy rồi đúng không nhỉ? Chúng ta sẽ gấp lại ở cái đường nét đứt đó nha. Và để dán lại thì các em có thể sử dụng băng keo hai mặt hoặc là hồ dán đều được nhé. Đối với cái này thì chúng ta sẽ sử dụng dao rọc giấy hoặc là kéo cắt đi cái phần ô hình chữ nhật màu trắng này nha.
Bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách gấp những cái đồ đựng bắp nổ nha, những cái ly giấy đựng bắp nổ nha. Chúng ta cũng sẽ gấp lại ở những cái đường nét đích nè. Rồi sau đó chúng ta sẽ sử dụng băng keo hoa mặt hoặc là hồ dán để dán lại nhé. Với cách làm tương tự như vậy thì cũng đã làm xong được thêm 3 cái ly giấy để đựng bắp nổ rồi nè. Và đây là thành quả của chị sau khi chúng ta đã làm xong phần xe bắp nổ rồi nè. Và bây giờ các em hãy làm thử cho mình nhé. Một chiếc xe bắp nổ thật là đáng yêu. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh nhé.